Với cái tâm tình này, Thùy Thiện sẽ gửi đến quý vị một bài hát Xin Anh Giữ Trọn Tình Quê của cô nhạc sĩ Duy Khánh. Và Thùy Thiện mong rằng với cái tình quê này sẽ ủng hộ nhạc sĩ Trịnh Hội, anh Trịnh Hội thật nhiều. Cảm ơn. Trọn tình yêu thương đẹp tình quê hương, mai tôi về chúng mình đổi đường. Giờ phút phân kỳ ai lên đường ai vẫn vương. Mình thương, thương nhau trong đời, thương nhau trong lời, yêu nước Việt mà thôi. Xin nhớ anh, buồn quê hương nhịp cầu yêu thương bao năm rồi vẫn còn đổi đường. Từ giã vô phường anh lên đường không vấn vương. Hỏi anh bao nhiêu thu rơi xa xôi quê người, mơ ước gì hỡi lòng trai, sông núi chia phôi. Trong lòng cho trọn tình quê, bao nhiêu năm qua chinh chiến yêu tàn, đau xót vô vàn, tôi sống âm thầm không nói nên lời, nên viết bài ca tặng người. Anh ơi, cho dù anh trở về quê xưa hoặc còn tha phương, xin anh còn giữ vẹn câu thề, dù gió mưa về vẫn một lòng yêu bên quê. Ngày mai ta xa nhau rồi, nhưng tin trong đời anh sẽ còn gặp.
ơn quý vị thật nhiều. Vì tiện thấy mọi người chụp hình với lại anh Trịnh Hội nhiều lắm, nhưng mà phải cho cái thùng đó đầy nha. Cảm ơn thật nhiều. Cảm ơn quý vị.